Skagner. Thì T1 như đã đề cập thì họ có cả Sejuani, một lựa chọn rất mạnh dành cho Honor để bắt cặp cùng chung với lại Faker. BLG thay đổi một chút cấm vào chọn khác với lại BLG Sport. Quyết định của T1 sẽ là na đường trên cho rớt với kèo chọn mù. Sớm muộn gì họ cũng sẽ phải pick trước thôi. Ở kèo đấu đường trên, một con Na và một con Sejuani dành cho Honor. Khả năng cao sẽ là như vậy, hoặc là một con tướng xạ thủ dành cho Gumayusi để tránh việc bị ban đi ở phase 2. Dừng bây giờ thì mình nghĩ là còn khá nhiều con có thể đánh được, bắt chung với cái đội hình này. Như vậy thì One quyết định là không lựa chọn tướng dành cho Guma mà sẽ làm con Senju. Đội hình cơ bản đến từ T1 ở ván 1. Còn với BLG thì sẽ là cái gì đây? Smolder dành cho Nai với kèo đấu cùng con Yone trong tay của Faker, hay sẽ là Ari để đánh mid rừng? Syndra chắc là Sylas thôi. Sylas thôi, bởi vì chiêu cuối thì T1 rất là ngon. Phase 2 thì chắc là BLG sẽ ban Rakan và Seiya gì đó. Vẫn là bài phải ban Seiya thôi. Zik à? T1 thì họ sẽ ban top Kermil, rồi thì những con carry dành cho Bin, Kermil, Kersante. Và hai sự lựa chọn mà mình nghĩ là T1 nên nhắm tới. Kersante của Bin cũng làm con Kersante rất là đáng ngại, và đội hình của T1 thì thực ra cái đội hình này có thể mua gươm suy vong sớm được Renata để muốn băng vào. Thực ra vẫn là Poppy. Còn bên phía của BLG thì vẫn còn một con carry cho Bin, đó là Kermil. Kermil cộng với lại Skagner và Sylas sẽ là những cái cánh rất là mạnh ở trong giai đoạn sau. Kèo này thì cũng sẽ khó dành cho rớt ở đoạn sau nữa. Ban Zik ban gì? Ban Zik ban gì? Ban Zik ban gì? Quan trọng là ban Zik ban cái gì? Seiya. Seiya nếu như không thì sẽ là Seiya Rakan bán Jin. Có phải là Seiya Rakan cho Gumayusi và Keria không? Ban Rakan luôn rồi. Ban thẳng vào on luôn. Mặc dù là Keria chưa chọn tướng. BLG đánh gì ở lượt 4 đây? Một con Rumble cho Bin. Cánh trên rất mạnh đến từ BLG ở trong cái giai đoạn early game, và đặc biệt là cấp độ 6 nơi họ có giam cầm mưa tên lửa và một cú chiêu cuối ăn cắp của Sylas khả năng là đoạt mệnh, hoặc là chiêu cuối của Na. Một cái cánh trên siêu mạnh đến từ BLG để họ đánh sâu đầu tiên. Còn với T1 thì để xem là họ sẽ đánh như thế nào với lại việc Keria và Gumayusi chưa chọn tướng. Guma đánh cái gì đây? Seiya. Mình nghĩ là một lựa chọn khả dụng còn lại, nhưng mà Seiya không có Rakan đến từ T1. Caitlyn và Lux. Caitlyn và Lux để win lane. Keria đang hỏi ý kiến của Gumayusi là tao có nên pick Lux không nhỉ? Và còn gì nữa ngoài việc là Lux ở ván 1. Lux. Caitlyn Lux. Lux không? Brom. Vẫn là chơi an toàn. Không phải là Lux mà là Caitlyn. Thực ra T1 cũng đã đánh cái bộ này rồi, nhưng mà cái việc triển khai con Caitlyn này của Gumayusi ở cái ván với Genji nó không hiệu quả bởi việc swap lane họ fail. Còn BLG thì đang đánh Seraphine và Ashe, một bộ đôi có khả năng áp lực với con Caitlyn bên phía bên kia. Ui cái gì? Bát hơi căng nhờ Rel. Rel thì sẽ thuần giao tranh hơn. Seraphine thì sẽ thuần landing hơn. Một đội hình không có sát thương phép đến từ T1. Họ đánh một đội hình thuần vật lý và gặp một con Skagner. Xuyên nếu như trận này mạnh thì T1 sẽ rất khó chơi, bởi đội hình của T1 không hề có bất cứ một con tướng nào AP cả. Và việc lên đồ đến từ con Skagner này nó sẽ rất dễ, chỉ thuần giáp với máu là được. BLG di chuyển vào khu vực bồ đỏ của T1 và Gumayusi thì đang đứng ở một tầm có thể dính E2. Nhưng mà nếu muốn bắt Guma ở cự ly này thì khả năng cao là sẽ phải mất tốc biến.
Nào, Guma Yushi có thể gặp nguy hiểm ở đây, bắt E2 vào và Guma đang đi bộ về. Đối phương có hắc kim thuật vào, Guma không tốc biến được rồi, không tốc biến kịp. Một pha mà đã có thông tin đến từ BLG, họ lấy tốc biến của Guma Yushi. Và chiến công đầu dành cho vị trí của Eo, bấm B về nhà mua thêm một trường kiếm nữa. Oh my god. Early đang thuận lợi hơn đến từ BLG. Họ đầu tư một cái tốc biến đến từ Eo để lấy đi thiêu đốt lấy đi tốc biến của Guma Yushi và cả mạng nữa. $500 sau đó đi được. Một thành công dành cho bên phía của BLG. Faker lỗ máu. People have gone wild for how confident Faker has been in laning at this tournament and him eing in there, taking the trade that night off. Tôi đang khó đến từ T1 rồi. Faker as well. You know, it's one of the big things with T1 heading into this tournament. His lane phase was not Đau. Về thôi. Tốt thì sao đấy, rớt. Khó rồi. Kế hoạch rất tốt đấy từ BLG khi mà họ có được cho mình một tình huống lên trên và đổi tốc biến ngang đến từ hai đường trên, lấy thêm tốc biến của Xuyên để có mạng của rớt nữa. Bot đang không thể thắng được. Top thì một kèo mà rớt vừa tê lê. Đâu chính xác là vừa về thì đâu vừa lùi lại thì nằm xuống chuyển tín định. Sâu trên đến từ bên phía của T1 với việc là họ kiểm soát nhịp sâu 1 nhưng ăn 2 con sau đó là té thôi. Keria đang bị êm vào, có khiên từ Keria, bị dính luôn cho mình tình huống. Quá nhiều CC, đập luôn bằng địa chấn đến từ Nai. Ăn nhanh một sâu sau đó là rút thôi. Nhưng tại mình đã nói đến cái cánh trên của BLG rất nhiều CC và cái khả năng trồng chiêu của họ cũng rất ghê. 3-0 dành cho BLG rồi. The idea there from T1 because they had a nice stacked wave in mid lane. Ooh, Knight going for a bit of a trade. Has his AD carry behind him. Nice juke. Faker unbinds his soul, dodges away from the abscond. Abduct owner coming in from the side as well, but it looks like nhường giáp chủ cho Kelly nào, nhường giáp chủ Kelly nào. Lên bảo kê rớt, lên bảo kê rớt, chúng nó lên bắt rớt, chúng nó lên bắt rớt. Na tí nị. Có mưa tên lửa. Zeus has no flash. If they can manage to get this Ishtal's impact, can't quite land it. Zeus hops on a minion and manages to escape. Câu giờ tí Kelly đẩy. Finding an additional kill, now converting that pressure into plates on the top side, denying Zeus as much as possible. You look at the bottom of your screen and it's just all red in favor of BLG. Guma has been given a little bit of free time to push out that bot side wave. He's going to try and get himself a plate as Faker trades with Elk in the mid lane. Elk about halfway towards that level 6, a little bit more risky to go in like that if you are Faker when he does get his ultimate available. Yeah, Elk getting so much damage. Lên 6 là có đại băng tiễn nha. Faker phải để ý với tình huống đại băng tiễn chuẩn bị có đến từ vị trí của El và Keria bắt buộc phải chắn cái đại băng tiễn này. Cô trên. Nào, triển khai đã. Keria. Có trừng phạt. Đóng băng, trừng phạt. Còn nữa. Băng tiễn bắn lên không thành công rồi, nhưng đó là một tình huống dùng tê lê để ép rất nhiều thứ và T1 lại phải bỏ rồi. Họ sẽ phải bỏ thêm một cái lượt sâu không nữa. Ok. Được. Ok, vẫn là Guma Yushi, vẫn là xạ thủ người Lào. Có một nhịp đẩy mid, có một nhịp đẩy bot nữa với tình huống mà lời dịch chuyển. T1 lời 2 cái dịch chuyển. 2 giáp trụ dành cho Guma Yushi. Bắt buộc phải bỏ cái nhịp sâu ấy thôi, tại vì như mình đã đề cập thì những cái nhịp sâu 1, sâu 2 BLG rất mạnh, đội hình của họ khả năng zone CC và Nai đang cực kỳ mạnh và áp lực với con Salad của mình, ép bằng địa chấn của Keria rồi. Phải có cover, sự khiên chắn, bách phát bách trúng mà Nai ăn cắp được. Yushi được sự bảo kê đang cố gắng farm. Một giáp trụ dành cho Xuyên. Nhưng Faker ở dưới cũng có được 3 giáp trụ để gỡ. Rớt. Không gặp nguy hiểm. Chơi luôn. Chơi được. Đẩy 2 người vào tường làm choáng một người. On không tốc biến. Faker. Ok, lấy được cái tốc biến.
Bình tĩnh thôi, bình tĩnh thôi, bình tĩnh thôi. Giám chủ, giám chủ, giám chủ, giám chủ, giám chủ, giám chủ. Guma đẩy mid, Guma đẩy mid, Guma đẩy mid, lấy hai giám trụ xong về, lấy hai giám trụ xong về là lùi lời các em ơi. Lấy hai giám trụ về đúng rồi, lấy hai giám trụ về, chậm thôi, lấy hai giám trụ rồi về. Great awareness from Zeus, recognizing that in the face of the bot lane, he was actually stronger. He knew that he had the Mega Null. Thôi. Nhưng bù lại thì T1 có những cái thứ mà họ cần là giáp trụ. Mà chủ bộ toàn bản đồ vẫn dành cho Nai ở đường trên. Đây vẫn là một cái lợi thế rất lớn dành cho một cánh của BLG mà con Silas đang xanh. Silas gáp rất nhiều lính so với Faker. Tại bằng tiện, rớt nhảy tại chỗ, rớt không tốc biến. Rớt chết rồi. Chạy thôi, chạy thôi, chạy thôi, chạy thôi, chạy thôi, chạy thôi, chạy thôi. Will manage to dash across towards the red pit, but Gumayushi does not have the same luxury. BLG find 3, all of them sitting on Elk. A triple kill for the AD carry of BLG, a nice khó to anh em set up the whole play. T1 saw an angle to secure that mid tower and immediately get punished. And BLG are so quick with it. Elk's arrow snipes him right out of the air after the 2 kills with the Herald immediately turning into gold. Liquid Và gold cố here gắng for lấy chủ BLG. đến từ bên phía của T1. Vâng rồi. Game number 1 from BLG. The undisputed best team in the LPL coming out firing on all cylinders. They are not giving T1 a moment to regroup at all. Faker now even under attack, he's slowed in the pit. The TP is coming behind here as they look to try and turn this play around. Bin trying to get the damage down onto Faker here, hit him with the harpoons. Faker dodges away with the Q3 and manages to live through the Leandries. Tôi được mạng nhưng mà T1 khả năng là mất đường trên rồi. Bola vào và Nai đang quá mạnh. T1 mất 2 người, Faker vẫn chết ở trong cái tình huống đấy. Không ai đẹp top thì đây sẽ là một mega luôn dành cho BLG và họ có 4 sâu. T1 không có người nào có thể phòng ngự được cái wave này. Keeping pressure on the top side. T1 members collapsed on the bot, but it cost them greatly as they lose 2 towers top. And we're only 18 minutes into the game and BLG have already opened the doorway into the T1 base. 5k. They do lose a tier 2 in the bottom side, but BLG are in the driver's seat and they are not letting go of that steering wheel. T1 need to find some way back into this because now ván này không thể lật được, khó, rất khó. Cánh cũng yếu hơn, tầm này giao tranh thì chắc chắn là không lại. Vẫn có mắt đến từ T1. Có một con mắt. Biết rồi, biết đối phương đang ăn rồi, biết đối phương đang ăn rồi. T1 sẽ di chuyển ra. Faker bắt buộc phải bỏ thôi. Anh ta đang ăn bùa đỏ, di chuyển ra. Nai, khép góc của Mayushi không có thanh tẩy. Kill off the enemy AD carry. Knight with an extraordinary Sejuani ultimate connecting to the AD carry. Guma does not flash away and this leaves the Baron wide open for BLG. Mà không có thanh tẩy khó rồi. Nó có thể ném qua quả bola lách qua người Honor và Keria ghê vậy. Bola vào, xuyên tâm kích, Honor đoạt mệnh vào, không cướp được rồi và thôi xong T1 chết hết đây. Thôi bỏ. Đánh bắn 2 anh em ơi. Khó bắn một này khó, bắn một này khó. It's complete annihilation. BLG are going to try and chase him down as well. Zeus able to jump across the wall just before he got hit with the Shadowing Strike, but now with the Baron buff on them, BLG can advance down mid. The TP in from Knight. Bè dài đến từ Nai. I mean, they're knocking down the inhibitor towers. The Baron buff BLG. The respawn time is still about 10 seconds. They're going to respect it. They're going to back away. But the damage has been done to the base of T1. And I mean, the kills are going to Elk, but the plays from xử lý net đi đường rất là tốt đến từ BLG. Lợi thế early của họ là quá lớn. And he finds that execution, and later in the Baron he also body blocks Ona. Look at the positioning of Knight here, gets in the way of the engage, makes sure that Ona cannot get into the pit. He sidesteps Faker's ultimate, and Knight is just, he's spectacular. Faker's trying to get away from Knight, but the Knight wants the throne. Tranh đồ quá. BLG are on
fine form today, and T1 just can't keep up. The golden left hand of the LPL strikes down the GOAT in the side lane, and BLG will collect their third dragon. They might collect the entire base before we see the fourth. Knight has had an incredible tournament, and he's not going to slow down here in the finals. BLG have steamrolled T1 here in game one. They're looking for another inhibitor, and they're looking for the game. Guma, Yushi, Ono, and Kevin are trying to defend the arrow once again. From Elk, it hits Guma! He's got flash, but he's still done nothing. Impel comes out, and Guma falls under his own Nexus Tower. Quá khó. Nà Aaron con hay quá. Doing everything he can to keep Knight away, but BLG continue to advance. The first Nexus Tower's down. Faker's back up. Không có đam rồi, T1 hết đam rồi. But the oncoming masses are just too damn strong. And now into the wall. Faker's fate is sealed as he dives the backline and dies for it. BLG. Silas was insane. Maybe BLG họ sẽ cấm cái gì đây? Ash. Khả năng Ash, Kalista. Một trong hai con này sẽ bị cấm đi. Khả năng cao sẽ là Ash. Còn quá mạnh. Vì như vậy là tiếp tục là hở ra hai con và T1 pick Kalista dành cho Guma UC. Chắc chắn bên kia là Ash thôi. Làm con Ash kiểm soát early tốt đến từ BLG, còn T1 thì đánh Kalista cho Guma UC. Một con Kalista chưa biết là đánh theo kiểu gì. Well, the Ashe is the obvious lock-in for BLG, isn't it? What are they going to pair alongside it is the question. Ash thôi. Suy nghĩ gì nhiều nữa. Suy nghĩ lượt sau thôi. Lượt sau cho Bin Blind pick sớm một con Na. Hoặc là như thế nào đó. Na Rumble. Rừng thì còn Senju, cá sấu dành cho Bin hay là một con Rumble. Như vậy là khóa lại Rumble rồi. Và tiếp tục là Ash Rumble combo đến từ BLG. T1 thì đánh cái gì đây? Hai con Ash rất nguy hiểm đến từ vị trí của L rồi. T1 sẽ đánh Renata cộng với lại Kalista. Ok. Salad cho Faker. Mưa tên lửa cộng đại băng tiễn. Quá tuyệt vời một con Salad. Kèo này thì Ari cho Nai. Phải pick mid á. Không pick mid đợt này thì phase 2 Nai sẽ hết tướng. Nó sẽ là một con Sylas thôi. Như vậy hay là con Galio đứng giữa. Galio Kindred. Nhưng mà pick Galio lượt này khả năng là T1 họ sẽ ban luôn Kindred ở lượt sau. Rồi Galio dành cho Nai. Tiếp tục sẽ là siêu dáng thế. Có hai cái ở trong ván đấu này. Đội của BLG có rất là nhiều chiêu cuối ngon. It just makes kind of sense here because they have double AP with Galio and Rumble, and when you're playing Kindred, you always want some setup with a mid laner like Galio. Ban gì? Ban Na. T1 thì họ sẽ ban đi Kindred. Họ sẽ ban Kindred. Họ sẽ ban tiếp một con tướng nữa trong tay của On với một con Rakan. Rakan Galio combo rất mạnh đến từ bên phía BLG. Thì nó sẽ là Rel cộng với lại Galio. Rel Galio thì lắp thêm một con xạ thủ nữa dành cho L. Thực ra là Kai'Sa vẫn rất ngon. Trong cái ban pick phối của BLG nó cứ binh nào anh em. Could always go towards the Xin Zhao, as you said, Kobe. It's a possibility. See if T1 decide to ban that away. Alongside that, you have the fringe picks like the Graves, even the Poppy a possibility. Senju. Ban Wukong. Thì nó sẽ là Rakan không? À, rất là Rakan luôn cho On không? Rakan luôn cho On trong dấu rừng của Xin. Xin Zhao. Xin Zhao cũng rất khó chịu. Xin Zhao Galio. Má đội hình của BLG chiến nào ra? BLG khó chịu ác ạ. Xin Zhao Galio. Phối đội hình Rumble Ash ạ. Trong cái ban pick sợ thế. On dành cho Zeus. On cho Zert. On cho Zert. BLG đang ban pick rất khó chịu. Và đây sẽ là một con On dành cho Zert ở đường trên. Một con On này tăng khả năng mở và Nocturne
dành cho vị trí của Honor. Họ muốn bắt vào Ash của L. On thì khả năng sẽ là con Rakan thôi, Rakan hoặc là Rel. Ở đội hình này vẫn hơi thiếu mở, phụ thuộc con Ash quá thì nó cũng không nên. Mặc dù L đang có phong độ rất là cao và đây vậy phối một cái đội hình mà mình nghĩ rằng rất là hay đến từ BLG, cái gì họ cũng có luôn ạ. Đam phép có, vật lý có, tanh thì Galio cũng có thể đảm nhiệm được. Và giao tranh rất mạnh với Rumble, Galio, Shinzao, Rakan. Đẩy người ra bụi phải, đẩy người ra. Ok, Keria đứng trong bụi, đối phương đang ping liên tục, di chuyển vào. Gì đấy? What the fuck? Ủa, sao lại đánh nhau tình huống này? Ủa, sao? Bao nhiêu chết rồi? Lại góc đấy. Sao tự nhiên kiểu what the fuck? Rồi luôn, sao phải kiểu sập lăng vào đấy ta? Bởi bên kia thì hai con tướng cũng không có spell. He's about one minion away from level 2, so 2 tower shots should be enough to take him over. On here, it's level 2 of his own, Shun coming in as well. Chủ chắc rồi, chạy làm sao được nữa. Ok, On chết rồi. Ok. Có tele, rất có tele 8 giây. Và xử lý rất tốt đấy từ rớt. Bình tĩnh thôi, trộn phía, bình tĩnh thôi. 2-0 cho L rồi. Vẫn là một con Ash khởi đầu rất xanh đến từ L. Kéo đứng giữa thì là kéo rất khó với cơ thắng được, kéo không thể thắng được. Sylas Galio là kéo mà quá khó cho Sylas có thể ăn. Đứng trên thì On chạy lên trên để giúp pin rồi. Chạy lên trên giúp pin và bị phát hiện tầm nhìn. On không tốc biến, bắt tay. Đâm xuyên không trúng ai cả, tele luôn. Một cú tele luôn. Tiếp tục là hất tung nhưng mà Gumayusi tốc biến khiêu khích. Gumayusi không có phép bổ trợ, có cứu cánh đến từ vị trí của Nai và Gumayusi dày vò. Một chấm máu kìa, sát thương là đủ đấy từ Honor. Faker lọa qua tường, Đồ Vương bắt E2 nào, E2 thành công, ok. Ok, gỡ lại, bình tĩnh thôi, chưa có gì cả. Một ma do thám phát hiện 2 người. Gumayusi đã hồi lại spell. Nào, đánh khát đó soi sáng tiếp. Ok. Sự sống hơi nông. Có Galio. Cấp độ 7 đến từ Nai, cấp độ 7 đến từ El, rớt cấp độ 7. Trừng phạt thành công đến từ Honor và họ sẽ đánh lên trên top, bắt tay và On, nhưng On thì rất cơ động. Sâu em ơi, sâu hợp lý. Sâu thôi, triển khai sâu thôi. Nhấp nhả triển khai sâu, ok. Big Ornn ultimate coming through. BLG don't want any part of that. It's going to be one of the kind of hangover effects of the lane swap is that Bin is going to be down in experience here in the 1v1 if to do matchup. Thấy rồi. Ok. Đấy, tay ấy, hất tung. Gõ On. Ở dương không? Đẩy vào ép trụ. Galio bắt buộc phải di chuyển lên với siêu giáng thế. Áp lực thôi, đừng đánh thợ này cũng được. Honor có chiêu cuối. Bin không có tele. Áp lực vào, đợi một wave nữa lên không? Đẩy nhanh vào các em ơi, đẩy nhanh áp lực vào, mình có chiêu cuối của Nocturne này. Bin không tele. Chậm thôi, ăn giáp trụ là được. Nào, ngắt BB về nhà. Đúng vậy. 4 người trên top. Bắt buộc phải ở trên này mất thời gian đến từ BLG thôi. Bởi vì nếu như họ về thì chắc chắn cái người ở lại sẽ bị đài chủ. Và người vừa về là On. T1 lùi rồi. Big wave ở bot, big wave ở mid. Rồi xong luôn. Cái thế này thì El không thanh tẩy. Rớt đang cắt lính để cho đợt lính đẩy chậm về hướng chủ của BLG. Và đây là 5 người lên trên, mưa tên lửa giải ra đến từ vị trí của Faker. Không thành công rồi, Faber tên lửa bắt E2 không trúng đến từ vị trí của Faker để làm mềm On.
Và T1 vẫn có một đợt lính vào, 4 người lên trên top. Tắt điện rồi, không có tele đến từ vị trí của Bin. Làm nhanh thôi, rớt mất tốc biến. Kuma không vào được, Kuma không vào được, Kuma không vào được. Ok. Ok, double kill. Ra đây Kuma không vào được ạ. Xuyên. On vòng sau, Kuma thấp máu, on vòng sau Kuma thấp máu, TP đến từ vị trí của Bin, có TP đến từ Nai nữa, xuyên nằm rồi nhưng Kuma Yoshi khả năng cũng phải đi. But they do find kills in the top side. I do feel that this game, BLG is just running around the map trying to keep up with T1. The pressure that Faker kept. Rớt đang hơi thấp mana một xíu, đã có đồ đầu. Thua 600 đến từ rớt, còn lại thì các vị trí đều hơn tiền. Bắt E2 hụt đến từ Faker rồi. Pha này thì chơi hit rất khó để cho con Silas có thể thắng được con Galio ở một đường cánh. Đây sẽ là điểm trừ dành cho T1. Họ sẽ phải hết sức thận trọng nha, họ sẽ phải hết sức thận trọng ở cái kèo này. Hai mid chơi với nhau, mất máu là xem. No one is going to fall in that bot lane for now. Those side lane trades are so interesting because Knight's trying to make the trade as quick as possible, get use out of the house. Nào on. On mất máu. Fakers nhìn. Ok. Chơi tốt. Tele luôn đến từ Faker. Nai có TP bấm B về nhà hồi máu. Có bị TP sớm không ta? Nai TP là đầy máu luôn á. I mean, the important thing here is Faker didn't reset before TPing in, so he's at half HP. Does have the quickness stolen away. Okay. The scuttle grab will go across. On goes in with the quickness. Đẩy Faker ra kìa. Faker đẩy Faker ra kìa. Hay! Nó đẩy Faker ra. Giết được. Rồi. Nice. Ok, sứ giả free rồi. Sứ giả free đồng nghĩa với cái trụ đường giữa free luôn. Faker vừa bắn đại băng tiễn ra đường giữa và nó trúng. Ok, nhưng mà không có gì xảy ra cả, Cấu máu thôi. Cấu máu và FL về. Không cần mất sứ giả nhá, thì tức là con rồng tiếp theo. Không, chắc là không kịp ta. Sứ giả tiếp theo có thể hút vào trụ 2. E2 tốt, đối phương đang quá nhiệt. Mưa tên lửa luôn. Rồi, lấy chiêu cuối của Bin, lấy chiêu cuối của El. T1 đẩy xuống bot và họ sẽ cố gắng lấy cái trụ 2 ở đường cánh khi mà họ có sứ giả ở trong tình huống này. Và ai xuống phòng ngự đây? Nai sẽ là người xuống phòng ngự. Một wave có xe to đẩy vào và chắc chắn là T1 sẽ thả sứ giả rồi. Một cái trụ ở xa cái khu vực Baron đến từ T1. Faker có TP. Thả sứ giả. Rồi, đẩy bot một nhịp, sau đó là đẩy ra mid. Đối phương không có tầm nhìn ở đây và sứ giả tới trụ 2 luôn. And they're going for the dive. Coming out as well. Elk locked up towards the top side. The Rift did charge in half the tower. Không gì xảy ra cả. Họ rất nhiều triệu pha vừa rồi chỉ để giúp cho Keria hút sứ giả thôi. Tối ưu đam của sứ giả đến từ T1. Tầm nhìn cánh trên của T1 đang chưa thực sự là quá nhiều và cần phải phá mắt đã. Rồi ok. Phá có mắt đấy không ta? Rồi, mắt đấy quá 2. Faker đẩy nốt một wave trên top nào. Đẩy nốt một wave trên top xong về. Nhanh, đẩy nhanh. Cứ hết tầm nhìn, tiếp hết dừng thôi. Kalista gáp lính vào đây là pha vòng sau đến từ rớt. Gọi hỏa dương hiệu triệu bắt vào eo. Không có cách nào để con át này chạy được cả. Lấy chiêu cuối đến từ Faker. Băng thẳng vào. Siêu hùng dáng thế xuống để cứu. Faker lùi ra. T1 lùi ra.
Họ sẽ có được con rồng này, chắc chắn là như vậy rồi. Pha bắt eo không kịp làm gì cả như đã đề cập. Pha vòng sau đến từ vị trí của Zeus. Cái mục tiêu này là miễn phí dành cho T1 rồi. Quan trọng là họ có muốn lấy có Baron không? Đánh chậm thôi, đánh chậm là được, đánh chậm từ tốn là ok. Nào Faker, hổ báo xíu, hổ báo xíu, hổ báo xíu, hổ báo xíu, đồng đội đang đến, bắt tay vào này. Có tốc biến đến từ này khá trâu. Ma đam nó quay lại trả khiếp vậy. But it all comes back to what you gentlemen were talking about earlier, the denial of vision, creating this fog of war that Cấp độ 13 đến từ rớt rồi. on the side of BLG. BLG at this point just kind of have to cobble together as much gold as they can off the map and try and create at least some more two item power spikes here, hopefully for Knight to get. Cánh của T1 đang mạnh hơn. And then try and rely Và việc giao tranh tổng của họ cũng đang có được lợi thế. Rớt đã bắt đầu đúc đồ với trang bị đầu tiên của anh ta. Faker cánh trên. Nói chung là cái con Galio nó mua cái áo choàng diệt vong á, đam nạn lan của nó là Faker thôi. Phải bắn tiến không trúng vào Faker không gặp nguy hiểm gì cả, thậm chí ta thích thì quay lại chơi luôn khi mà có Nocturne. T1 đang không bị lộ hình ở vị trí của Gumayusi và đó là lý do tại sao mà BLG không dám đánh nhau. Aggro debuff that we've all known him to have. Him and Timo, the two. Yeah, BLG not going to be Bắt tiếp vào Faker chàng, bắt tiếp vào Faker chàng. Bắt tiếp vào Faker được không ta? Rakan bung rờ vào đắp luôn rồi và bay thẳng vào, tiếp tục là một pha bắn nguyệt tường. Faker quá trâu. E2 không thành công, lùi về đã anh già, lùi về đã. Rồi những người đàn em làm tốt, làm tiếp, giết nghèo giết là ngon. Baron. Faker chắc chắn là không chết rồi. E2 Flash, ok. Này có tốc biến nhưng không thể làm được gì trong pha này cả. Có Faker sống. Triple kill cho Gumayusi và Aaron Free cho T1. They are 12,000 gold ahead or thereabouts, and T1 advance on two lanes. Faker in mid has stolen away Elk's ultimate and has used it to great effect so far this game. Gumayusi has a masterwork play to the Ruin King alongside a Terminus and a Ginsu's. Đã được nâng cấp đồ đến từ Gumayusi với một cái gươm suy vong. On lao vào, bắt tay không thành công đến từ Keria, dìu đợt lính có xe to ở đường dưới. Faker đang bết chiều, rất khó đào của con Sylas này, nó rất trâu. Đồ 2 đồ rưỡi. Faker nhấp nhả. Bình tĩnh nào, đường dưới chuẩn bị có trụ này, mở đường giữa ra, đại băng tía lấy tốc biến. Thế thôi đã. Chậm lại. Bot rớt bảo cây Guma đẩy vào. Mở vào Gumayusi rồi tắt đèn và mọi thứ dồn vào Gumayusi. Guma không có tốc biến trong pha này, nhưng Guma chết kiểu gì được. Dùng hòm quá nhanh đến từ Keria sau một pha khiêu khích và endgame rồi. Ok, 1-1 và chúng ta vẫn còn. Mọi thứ vẫn ở trước mắt. Ok, let's go. Họ tự tin rằng là họ có thể đánh con khác. Và T1 sẽ phải pick cho mình Jack. Để cả Jack cả Kalista cho Bin và El thì nó sẽ thực sự rất nguy hiểm. Và lựa chọn của BLG là Kalista. Thì T1 sẽ là Jack cộng gì? Jack cộng Renata. Why not? It's been such a fantastic pick for Carrier. And you do not want to give over Kalista Renata. The pairing is mid của Nai. Pretty good response, honestly, I would say from T1. Of course, Elk on the Kalista is such a fearsome bottom lane. We'll see what they can mid của Nai và rừng của Swin. On likely going to try and get pick here before this next round of bans come. Rumble. Looks like Ben's just going to play the same thing Rumble. In every game so far. Kalista Rumble. For BLG. Shoutouts to Ben also because he's put so much work in on this Rumble. Kèo này thì cũng không dễ cho Jack đoạn đầu nhá. Kèo này là kèo khó cho rớt á. Chỉ là bên phía của T1 này họ có thể đảo đường thôi. BLG đang đánh một bot có Kalista và Blitz. Một pocket pick đến từ BLG, họ kéo con Renata về để tránh việc nó đứng sau cái khó chịu chăng. Đột biến đến từ bên phía của BLG, còn T1 thì Faker đang ngáp. Lựa chọn của Faker là Sylas.
hay sẽ là một con AD dành cho Wuma Yushi. Xả lát trước. Nhưng mà kiểu tướng đường giữa thì còn nhiều, nhưng mà tướng AD thì không còn nhiều đâu nhá. Wuma Yushi sẽ chơi cái gì đây? Wuma Yushi sẽ chơi cái gì ở ván đấu này đây, khi mà đối phương đã ban đi cả Ad cả Varus rồi, và Kalista đã bị pick. T1 sẽ ban vào mid. Ari cộng 1, Akali và Ari sẽ là những lượt cấm đến từ bên phía của T1 với đội hình có Blitzcrank. Maokai Blitzcrank cũng là một combo rất là khó chịu nhá. Xuyên có thể vận hành con Maokai rừng, đánh một con mid AD dành cho Nai, nó sẽ làm mắc binh với cái đội hình này phối của BLG. T1 có ban đi Maokai không, còn lựa chọn BLG thì khả năng cao tiếp tục nhắm vào Wuma Yushi thôi. Senjuani à, ban rừng. Ban rừng của Honor. Hai con tay ngắn mid top của T1, và nếu như phối được con Senjuani thì nó sẽ khá là tốt.ผมchọn cảm giác là phía BLG đang rất là đột biến nha. Họ đang có một cái giai đoạn early game ở hai cánh mạnh hơn. Raven bị cấm đi đến từ BLG. Và dù cầm Blitzcrank nhưng không, hơi ngại với kèo đây Raven và Kalista này. Vi dành cho vị trí của Honor. Vi. Ok, Vi cộng 1, Vi cộng 1, Vi cộng 1. Wuma Yushi đánh cái gì ta? Caitlyn Renata. Kindred Galio. Ok, bài tủ đến từ BLG. Kindred cộng Galio. The Kindred Galio combination from Shun and Knight. Shun is one of these players that has the signature Kindred as well as Nidalee. It was such a big pick for him at the MSI meta as well, and very, very excited to see him on it. It's with double AP solo laners as well. It's with playmakers in a Blitzcrank and a Galio for you on the front lines. So while the Rumble and Galio for BLG remain the same, the other components Saya để cho Wuma Yushi. different. Saya không có Rakan đâu có để thở được khỏi bot thôi, chứ còn cái kèo này rất là khó để cho Wuma Yushi và Keria đi đường lại. Gì đây? Honor định ăn 2 cua có trừng phạt. Đối phương thôi sao? Họ lát qua. Đấm hồi á. 1 giây. Nhưng 2 tốc biến thì chịu không? Chịu. 2 tốc biến thì chịu. 2 cua dành cho Honor, nhưng mà đối phương đầu tư đến 3 cái tốc biến để bắt Honor với chiến công đầu và mất chim 2. And I love this trick for Kindred players because you're like, oh no, you technically stole away my first mark. Guess what? You were marked. Kiểu one time Kindred luôn á. Nó flash chậm pha đúng kiểu số đài, và pha đấy không có đường nào để cho Honor thoát cả. Ta người ấn dưới rồi thì bắt buộc phải ra sâu, mà tại vì sâu của T1 họ đang có nhiều spell hơn. Wuma tốc biến có, Keria cũng có tốc biến, nhưng Faker có thể bị bắt lại trong tình huống này. Tốc biến đấm lên thì phó cho Faker rồi. Mạng sẽ có dành cho Blitzcrank. 12 giây, Faker có TP. Ăn nhanh một sâu sau đó là té thôi. Chúng nó đánh kìa. BLG triển khai early game rất tốt nhờ với cái đội hình này của họ. Thôi bỏ thôi, xuống kiểm soát nguyên ấn 2. Xuống kiểm soát cái đồng nguyên ấn ở cánh dưới với cái bãi cóc. Thế mà chúng nó đánh vẫn ra được cái thế ăn sâu ạ. Quỷ thật. 3 cái tốc biến mất đi đến từ BLG, nhưng mà T1 không thể ăn được 3 sâu. On không tốc biến. Bin có áp lực trên top với một nhịp bấm B về nhà của rớt. Ok. Tôi bị mưa tên lửa. TP chặn lính luôn. Đài chủ à? Đài chủ hơi khó nhá. Có suy lên. Rớt có tốc biến vào này, nhưng chắc chắn là rớt chết rồi. Nguyên ấn. Đó, trong khu vực rừng thì eo mất flash nhưng sống. Thôi, thua người kìa. Có siêu dáng thế mà, đánh kiểu gì đấy. Flash được đến từ Faker.
Hill giúp Faker về bắt tay không thành công. BLG ở góc trái. Nhưng đây là một con rắc của rớt không có TP á. Pha này Keria chết thuê rồi. Ai mở mạng lại nhường cho El và cho Swin. Cái thằng binh đầu này T1 không thể đánh được. Họ không thể có cách nào để đánh lại so với lại bên phía của BLG được 4-0 rồi. Still seeking Faker. Oh, but he didn't spot him. He doesn't actually know if he interrupted him or not. He's fishing for him. He's hunting. He wonders if Faker's still here. Now he's seen him. Where are you going to go, Faker? Already absconded, already từ xa đây, từ xa đây, Elk is on his way to try and accept this kill as a tribute to him. Knight comes in from the side and will make sure that Faker doesn't have the luxury of executing. That's 5 kills now for BLG. 11.5 minutes in. They have just been finding pick after pick, and it was such a well-executed The Faker stands above all, stands atop the mountain, but Knight has yet to have that international success at Worlds. He's won an MSI with JDG in 2023. Nó đặt quyền đấn luôn, đái chùa. Faker không TP rồi xong. Faker phải đi theo nha, phải đi theo pha này, phải đi theo pha này. Con rác của rớt đang thọt, con rác của rớt đang rất thọt và tiếp tục sẽ là pha đái trụ. Keria lên trên có hợp chất điên loạn. Rác nhảy về được. On móc. Kéo đến từ On. Rồi bỏ rồi, phải bỏ thôi. Bỏ để giúp cho các đường còn lại được farm và một pha tele xuống bot để gỡ trụ đến từ T1. Gỡ được trụ không ta? Cảm giác là hơi khó nha. Đối phương 5 sâu đổi 2 trụ lấy 1 thì T1 chắc chắn là lỗ rồi. Keria đẩy hợp chất điên loạn ra. Oh my god, I mean, this is such a crazy thing that's happening right now. T1 committed the teleport to the bot side knowing that was their only option for a cross. Không lấy được trụ luôn. Lấy trụ đường giữa, ok. Mất 2 trụ đường cánh, đổi với trụ đường giữa. Ok. Rồng. And now T1 can do at this World Championship. Yeah, specifically at this World Championship, though, because in the LCK Summer, we saw this a lot. We saw T1 struggling to have the coordination that we have seen from them at Worlds. Remember, they were only just the 4th seed from the LCK, one game away from it being KT, who perhaps would be here today. BLG, though, have been like this the entire year, from spring to MSI, and now into Worlds. They are a dominant team, and when they get a kéo vào tên lửa đánh à? 15 minutes, they have about an 6 sâu nó đục trụ kìa. Nào, đái trụ. Má sao Humayushi pha bị kéo vậy? Giật lông tốt. Nó đang đánh dưới chân trụ, lật được không? Nhiều đam thế. Siêu dáng thế đấy từ Faker. 1 đổi 1. Vi đổi lấy Galio. Nhưng BLG vẫn còn cứu sinh để họ chơi và T1 thì đang thua rất nhiều tiền nên không thể đánh nhau được, lại là một pha đổi mạng và Humayushi là người ăn mạng. Nhưng bên kia thì Rumble trong tay của Bin 2-0 rồi. Bắt vào Nai, TP đến từ T1 để bắt vào Nai. Có TP để cứu luôn. Phẩm chất điên loạn tham minh tốt đến từ Keria, bắt tay 2 người nhưng T1 đang thiếu đam. Giặc chưa đến kịp rồi, siêu giặc thế đam xuống đến từ vị trí của Faker, nhưng mà T1 chắc chắn là thua trong pha này rồi, họ không thể thắng được. Quá thiếu đam. Chết hết rồi. They go at Knight, but he's too tanky, and BLG are going to respond in kind. The Baron will be theirs. They were limited on their options, but the TP flank was a great idea. The problem is the damage. You highlighted it, Kobe. Knight was too tanky. They didn't have enough. And on the re-engage, quá trâu. T1 thiếu đam. Melted T1. We look like we're gonna get another one-sided game in this series. Knight has the hero's entrance to join a play if it does occur. BLG, though, can just step forward. T1 really can't find an avenue to approach this next fight on. Looking for the Hex Flash hook. Doesn't quite connect. Knight, though, doesn't have a wave in the mid lane. Could go across towards bot. The next wave's still about 20 seconds away from crashing into that mid lane inhibitor tower, and here's the engage. Knight locked up, tried to just sao đủ đam? but once again, T1 are engaging on the tankiest member of BLG, and they can't find anything with it. That's a Fate's Call used.
Mất định mệnh, mất chiêu cuối Faker. Không thể đủ đam được. In the face of this LPL onslaught, there's going to have to watch 2 inhibitors go down, and still, I don't think they're going to stop at 2. Still, they've got another 34 seconds left on this Baron, and so they're. Này nó mua đồ kia, giết nó kiểu gì? Chị ơi, chúng mà chưa có nỏ à? Pick kiểu, tức là Uma bị mất kiểu tướng á. Khó chơi quá. Ui. Xin mất cứu sinh. Đi chuyển ra khỏi siêu hùng dáng thế. Rớt đang bị đốt. Rớt không vào được eo rồi. Rớt phải đóng đồng hồ bên này thì Honor hạ gục một người. Nhưng eo free. Eo quá free, trong khi đó thì này quá trâu. T1 lại mất người rồi, họ mất rớt. Và 2 đường. Resurrection for the LPL, that redemption so important for them. Redemption as well for BLG as they lost to Weibo last year and weren't able to make it to the finals. Now, with 3 waves of super minions pushing in, BLG are forcing T1 to make their final stand in this game. Owner goes in with a bolt breaker hooked in as well. The cease and desist. Silence Ultimate stolen away. A hero's entrance is followed by a second, but it looks like mà bắn được, không thể bắn nổi. Quá nhiều đam. Ok. Ván 4 thôi. BLG có ván bật này. Một trong 2 con Ad và Kalista nó sẽ ban con khác. Sẽ ban một con khác. Kalista như vậy là Ash đến từ Guma UC. BLG đã có sự chuẩn bị ở ván này rồi, và để xem là cái sự chuẩn bị của họ như thế nào. Một con Ash dành cho vị trí của Guma UC. Na đứng trên của Bin, kèo chọn mù. Bin rất tự tin và dích dành cho L. And into the Ziggs combo, nice. All right, they have their AP damage secured from the bottom side. They have the safety of Ziggs Renata class playing back, and maybe they go for lane swaps, try and get away from it. Then you can get extra Renata money with the Ziggs. Combo và T1 lựa chọn. As the game goes on. Looks like T1 are just going to go towards the tried and true. Renata carry has been so solid across the course of 2024. Lock it in once again, and now perhaps look to the top lane, give Zeus something good into the knob. Sẽ là Salat chăng? Such a safe blind pick that really, I'm pretty sure Bin will be happy with any of those matchups. Salat đến từ T1 không? Grab the Vi for themselves, even though it didn't work out last time. Owner still an exceptional Vi player. Gives you that lockdown. Also, just it synergizes really nicely with the Ashe. Instead, they're gonna pick the Silas, make sense. Ziggs. Ari đến từ Nai hay là Smolder? Sẽ là Smolder cộng với lại Ziggs. Cái gì? Syndra. Smolder thôi. You hear their reactions from the crowds on that one too. It's a controversial champion. Yes, does have to. Smolder đến từ Nai với combo Smolder và Ziggs đến từ BLG. Combo mà T1 rất ngại ở trong giai đoạn mùa hè. Họ phải vượt qua được combo này để kéo bắt đầu đến ván 5. Vi là lượt cấm đến từ bên phía của BLG. T1 sẽ ban cái gì đây? Họ sẽ ban rừng. Kinred. Quá nguy hiểm. Kinred Galio là một combo cực kỳ nguy hiểm đến từ bên phía của BLG. Nhưng mà Galio trận này sẽ không chơi rồi. Nocturne đến từ bên phía của BLG trước quy của Honor. Nocturne để bắt Ziggs, để bắt vào Smolder. T1 sẽ phải đánh một con rừng nào đấy để combo vào Swin, vào El và Nai. Những con tướng tuyến sau của BLG giấy máu và độ cơ động của nó không quá nhiều. Trận cấm cuối cùng là xin ra. Với số vào của BLG thôi. Họ sẽ đánh cái gì ở ván đấu này đây? Wukong cộng gì? Senju Ani. Senju cộng với lại Ziggs.
tước tướng của Honor và có thêm con tướng để có thể mở giao tranh với combo Zig. Nó sẽ đánh cái gì đây? Honor đánh cái gì? Especially since you already have that melee, as you say. We'll see where T1 decide to go next. So, we were talking about the Camille from Bin's perspective. True. As a counter to Gnar. Zeus also played it against Rumble. Bin many times, but he's not going to play it today. Và công. Back to the Rumble here, and we get the Rumble plus the team fighting combination here. Quite possibly with the Wukong. I mean, Zeus' Rumble is definitely a terrifying pick. He's so comfortable on the champion. Công không phải là một con tướng mà mình nghĩ rằng là nó hợp lý ở thời điểm này. Gì? Salad đi rừng. Poppy. Ok. Rakan và Sejuani một combo mở rất mạnh của On. Ở này Honor đánh Poppy rồi. Thì cái khởi đầu rừng của Xuyên sẽ gặp một chút những cái bất lợi, anh ta sẽ phải chịu mất có sang cướp được rừng ông ta, đứng giữa quan trọng, đứng giữa ra Faker xử lý nào kìa. Trừng phạt luôn đến từ Honor. The ward in the brush as well will spot out if Ben tries to do anything cheeky, but we haven't seen this split map swap so far. Both top laners throughout the series have been doing what you see Zeus doing now, trying to leech what experience they can. But Zeus is very much isolated from the rest of his team. I'm kind of surprised we don't see him. Chủ động đảo đường luôn đến từ T1. Kèo này đảo đường T1 không lở à? Ad với Reta đi đường mạnh ác. Rumble đâu phải là con đi đảo đường tốt đâu. Hai bãi sang rừng đối phương cướp chi mà có thể sẽ làm nhịp đai trụ vào rớt. Rumble rất khó để chống đai trụ. Thực sự là khó nếu như mà rớt phải chống lại thì uống đai trụ này. T1 không có người hỗ trợ dành cho vị trí của rớt, đang bị cấu máu. Tích lính. Na ở dưới rồi. Faker không thể TP được ở nhịp này. Rớt sẽ lại phải tự sinh tồn. Lên 2. Flash được. Né trái né phải. Khó rồi. Hồi máu có luôn cho mình tình huống cứu cánh. Nhịp 1 thì đang chống khá là tốt. Lên được 2 không đây, lên được 2 không, lên được 2 không. Bin. Bin. Bin không chết luôn. Đó rồi. Tempo của BLG bị ảnh hưởng nhưng nó thực sự là không quá đáng kể. Bin mất tốc biến nhưng mà có được cho mình mạng dành cho El. Ở khu đường dưới Faker thì rất mềm ở đường giữa rồi. Faker nào khả năng phải về á. Keria đánh tay, bắt tay, đối tầm rồi. Rớt lại bị đai à? Chạy kiểu gì ta? Quá nhiệt thì chết rồi. Không có tầm nhìn. Honor thì bị phát hiện tầm nhìn ở trên top. Nhịp đai trụ lần 2 để giết rớt. Rumble chết 2 mạng. Bin đang bị gáp lính nhưng mà rõ ràng đây là một cái lợi thế dành cho con Zig. BLG đang nuôi Zig. 2 giáp trụ dành cho Zig. BLG đánh Zig hay vậy. 800 tiền nhỉnh hơn đến từ bên phía của BLG. T1 chỉ có lợi thế về mặt kinh nghiệm thôi, nhắc lại một lần nữa là như vậy. Với một con Poppy mà lợi thế kinh nghiệm so với đối phương ở vòng rừng đầu thì nó không là cái gì cả. Poppy phải có áp lực ở những cái vòng rừng đầu tiên. Đánh 6 bãi rất tù. Faker bị cấu máu. Có Keria ra hỗ trợ. Ôi rớt ơi. Once again, a little bit overstepped here in the bottom side, and Bin jumps in, hops on, and Minion takes the highway express to get towards this Rumble, who goes overheated. Flame Spitter going down, but Zeus is going to go back again. No escape for him. He tries to clear the wave, but in the end, he will be put in the ground by Bin.
BLG now 3-0 up a 700 gold lead, only 6 minutes into this game. And I mean, the first few kills, I think, Oh, were the T1 end of rồi. the world for Zeus, but now adding a third is really going to make things difficult for T1 in this early game. You can see Shun with a 300 gold lead over his jungle counterpart. That Ziggs is being accelerated so much and been able to close that gold gap that had previously been built up in favor of Zeus. Chậm lại nào, mình cần phải có cái tham minh ấy, cái nhịp á. Rớt trên 2 mạng á, 3 mạng rồi á. Và sâu đổi lấy rất nhiều thứ mà T1 mất đi ở early game, 1.000 tiền nhỉnh hơn dành cho BLG. Smolder mất tốc biến, tham minh Faker đẩy lên top và Gumayusi Keria ra mid thì đồng nghĩa với việc đây có thể sẽ là một cái nhịp mà Faker E2 Đồ Vương quật xích, tiếp tục lấy chiêu cuối, ném siêu bom xuống, lấy tốc biến và tốc biến vào đến từ Faker. E2 hụt nhưng mà vẫn là một pha có được solo kill. Nào Faker để ý, mắt. Về sâu, đừng tham, đúng rồi. Ép cái tele nữa. Faker về có tele. Một cái thằng mình sẽ có được cho mình cái máy chuyển pha đến từ Faker. Bola vào Keria, dồn hiệu ứng sát thương là rất nhiều. Keria có cứu cánh. Chiêu là không đủ để dồn và Umayushi đang bắn vào nhưng mà Senjua đi rất trâu. Đang là chỉ có đầu tư chiều cuối thôi để ép Keria phải về, mất tham mình, mất cái tempo, mất cái nhịp. Ai à? Game căng á. Gumayusi low mana rồi. Rất thấp năng lượng đến từ Gumayusi rồi và có thể sẽ là phải là bỏ sâu thôi, phải bỏ sâu đến từ T1 đấy. Đối phương đang đủ mana hơn, Faker chưa có chiêu cuối. Honor ra, Gumayusi làm chậm tấn công vào Xuyên. On có tốc biến, mất tốc biến đến từ On. Mất tốc biến đến từ On đồng nghĩa với việc là 6 solo T1. Ok. Bình tĩnh thôi, chưa hết game đâu, mọi thứ vẫn đang còn ở trước mắt. E2 vào On, lại băng tiến vào. Không trúng rồi bởi vì đối phương có tầm nhìn cơ mà. Nào, đập búa chấn động, ăn con sâu 1, sau đó trừng phạt con sâu 2 thôi Honor. 6 sâu, đối phương di chuyển ra đến từ này, không tốc biến. Không ngại đâu, thích đánh nhau luôn nhá. Đẩy lên top luôn, lên top một nhịp 6 sâu luôn, lấy giáp trụ cho Guma. Đang hơi low mana nhá, đang hơi thấp mana đến từ Gumayusi. Giữ mana nào, thôi về thôi. Không đẩy được rồi. Smolder 197 stack. Honor xuống bot. Bin nhảy về bị cản lại, bị hất tung lên. Bin kịp nana khổng lồ đẩy Honor về. Bin vẫn còn tốc biến và Keria bị kẹt lại rồi, siêu bom địa ngục để giải quyết lính. Đứng trên thì Faker đang có một pha mà rất có tốc biến nhưng Honor thấp máu rồi, hợp chất điên loạn. Umayushi đang bắn eo. Ok. Honor sống luôn, giết xuyên lấy tốc biến theo không? Ok. Đánh tiếp được. Chậm lại. Massive play for T1. Owner setting things up by getting that collapse onto Bin. Bật tên lửa dọn lính, không cần. T1 as well as BLG tried to collapse onto T1, thinking that they'd overstayed their welcome on the bottom lane, but they're able to turn the play around thanks to the arrival of Gumayushi and Keria. Sứ giả.
Copy của Honor chưa thể về được, có vẻ như sẽ phải buông con sứ giả này thôi. Honor mất hơi nhiều thời gian kiểm soát con rồng 2. Đánh nhau liên tục được không? T1 di chuyển ra, E2 không trúng của Faker, lấy chiêu cuối của ai? Bola băng à? Nào, trừng phạt Honor, trừng phạt Honor, trừng phạt. Ok, đẩy đối phương ra, ok. Dòng công sứ giả 6 sâu. Rambo có mưa tên lửa, thích thì giải đường dưới để giải quyết lính thôi, nhưng mà không cần. Sẽ là ốp thẳng vào con Smolder. Smolder phải về trong turn này bởi vì rớt xuống. BLG's composition have a lot of tools to stall, so securing that Rift Herald is going to help T1 unlock these towers and keep the pressure up. Game plan moving ahead here. Faker deep into enemy territory, finding on. Blastcone will get on to safety. Faker just dashes back. But again, now is where we're going to see the real acceleration for the side of T1. With Rift Herald plus the full 6 scrubs, you can drive the Herald in for the extra Void Might spawns there, immediately move up, snowball all of this money. This is what we've seen in so many of the games in this series. Is such an acceleration at this point, the mid point of the game for the team that did get the early lead. And T1 are that team this time around. Rồi. 6 sầu Bola mở thẳng vào on luôn. Đại băng tiến vẫn trúng, nhưng đây là Na khổng lồ đẩy về, có hợp chất điên loạn. Bên em vào bên. Không chết luôn kìa. Sao pha đấy Tham vậy các em? Syria bị ớt tung lên, ngả mạng dành cho Smolder. And just like that, BLG punished the aggression from T1, trying not to lose any momentum. They set their sights on the top tier 1, but BLG bình tĩnh lại, mình không có spell trong pha đấy. TP để gỡ trụ đến từ T1. Nhưng đó là siêu bom. Well, they're trying to answer mid here for T1. The bomb doesn't quite take out all of the mini wave. Đừng có tham. Thôi. T1 stick around. They just can't quite finish the tower though. But Bin with some crucial playmaking there, getting a beautiful ultimate off onto 2 members of T1, and then just barely getting away with his life to deny. Không có chiêu thì không đánh nhau các em ơi. Pha đấy thiếu hẳn một con Rumble á. Especially with BLG having Smolder plus a Ziggs. The reason why this is such a good pairing as Trần hai người hợp chất liên loạn, mưa tên lửa quá đẹp đến từ T1 rồi, và sát thương của họ đâu. Họ dồn hiệu ứng quá khủng khiếp. Bắt E2 vào, sắt đao được Smolder. Baron vừa ra. Baron sứ giả vào hút chu 2 chu 3. Oh my god. Nhưng mình vừa dùng hết chiều nha, mình vừa dùng hết chiều rồi và rớt on mất flash. Nhưng đổi như thế này thì không hề lời một chút nào cả, và có thời gian để BLG di chuyển ra. Tốc độ ăn Baron của T1 là chưa thực sự quá nhanh, phải có những người ra. Dồn đam nhanh Baron xong chuồn rồi các em ơi, nhanh, Suy nó có flash, ok. Chạy lên chốt, chạy lên top, về được, đi cùng nhau về được. Nào, chúng nó cũng không có chiêu, bình tĩnh. Dìu nhau về, rớt ở lại cũng được. Ok. The quick play from T1, the teleport ends up not mattering here for BLG as they only got the 1 kill in the aftermath. T1 just got so much out of this. Đang không có tốc biến ở rất nhiều vị trí nha. Nile đang có tốc biến. T1 đang không có tốc biến ở những người mở của họ. Đại băng tiến vào L, dồn sát thương vào L flash luôn. Một cái hòm được nhấn đến từ vị trí của On. Nhưng top thì là Faker đẩy vào. Bola mở vào Keria đến từ bên phía của BLG. Gumayusi for resort, pin mất flash, thế thôi đã, từ từ đã rồi, ok. Faker bay vào, Gumayusi cùng Faker đang quẩy. Faker nằm xuống rồi, Gumayusi đang bắn 3. Bắn quá cháy đến từ Guma, bắn tiếp cho anh.
Ok, lùi lại một nhịp đã kia đi. Bom. Baron, mình là Baron phải đẩy, lấy tất cả trụ ngoài. Ok, lùi về. Pops the scryers as well, and T1 can come in to take away all that safety. Owner manages to get the knock into the wall. Steadfast Presence already been used though. On will have a second dance away. Hostile takeover coming out. Shun cleansed away by that Mikhail's out of on. In the end, mắt sau vẫn còn nhá, vẫn còn mắt đằng sau nhá, tốc biến bắt tay, không có tốc biến đến từ eo. Eo đang bị tấn công bởi hai người nhưng mà bin tới hộ giá rồi. Umayushi đang bắn vào suy cảm giác là không đau lắm nhưng bắn lâu thì cũng chết rồi. Mưa tên lửa. Chết suy rồi, Baron thôi. Baron. Để ý trừng phạt Honor. Ơ kìa. 500 kill ở chung kết thế giới của Faker. Và đây sẽ là pha mà BLG muốn đánh nhau. Siêu bom địa ngục để có máu. Rớt có tốc biến, quay lại đóng đồng hồ sấy luôn. Hết chiều về cái. E2 trúng đến từ Faker. Chiều cuối nã khổng lồ. Tốc biến có. Flash. Rồi, về. Không lời đâu nha. Pha đấy chỉ trông nó tiếng ồ đấy chứ không hề lời đâu. Nào, hất tung hay. Ok, lùi lại nào. Baron rồi còn tuổi 20 giây còn tuổi 37 giây nữa on mới ra. Đẩy mid, đẩy bot. Có TP ở dưới bot để đẩy rồi. TP để vòng sau để bắt người rồi. Con Na đến từ vị trí của Bin. Và bây giờ thì Bin đi đâu đây? Bin không còn được về nữa. Honor tốc biến bắt một người, đó là này. Mất tốc biến. Bắt E2 lấy chiêu cuối tấn công vào Na tí nị. Bin không có cách nào thoát cả và Bin nằm. Bin chắc chắn là chết rồi. Bên này thì Xuyên đang bị bắn bởi Umayushi và Honor tiếp cận đằng sau lưng. Uma bắn tiếp vào này. Em được không? Quét 4. Eo có tốc biến. Nhưng xử lý điều gì đây? Chết chắc rồi. Endgame. Game 5. There's only on left to defend the Nexus. Faker steals away the Rakan ultimate. The defense is not 18 giây đánh chủ nào, chủ phải. Will bring us to game 5. On the shoulders of Faker, T1 will go to game 5. There is no one like him, not on this earth. T1 take us. Ok. Còn con Gragas mà. Anh tin con Gragas của em ở ván cuối này rớt ạ. I mean, I would call it an old school counter pick, but it's the one that Zeus has been leveraging throughout this World Championship. I don't think they need to lock it in now. They could grab themselves the Vi if they wanted to. Okay. Let's go. Đánh để không hối tiếc. Locked in straight away. Bin lays down the gauntlet and Zeus immediately answers. Bin has only lost 3 Galio times on his Jax cho Faker. Twice against T1, once against Genji. Now we'll see if Zeus can stand in his way Sylat. once again. T1 looking to Vẫn làm còn mạnh. Galio in the mid lane here for Faker. Sylat không. And it's going to be locked in as well, so they have a very tanky front line already. Gragas obviously has a big sustained tank. The Galio chắc chắn là BLG sẽ đánh Sylat rồi. Sylat cộng cái gì đây? Honestly surprised to see the Galio locked in this early for T1 rather than securing something like Desire. Cai ra dành cho L. They've chosen to go for it, maybe in anticipation of BLG potentially going for the Silas and knowing that the Galio can be an effective answer into it. Elk gonna get L với Cai ra. Ooh, we have to think they're going to build more on top of this dive then. Sylat và Cai ra. For BLG, yes, some strong side laners plus some dive. It's just comfort. BLG are just saying how comfortable can we be? Oh my god. Ri dành cho vị trí của không có Cai, không có Sylat. Umayushi sẽ đánh cái gì đây? Kèo Seiya và Cai ra đỏ tay late game. Hay là Draven? Draven không? Draven gặp Jack hơi khó chơi à? Seiya.
but you cannot afford to underestimate it. The Zaya going to be locked in for T1. You imagine that Bây giờ là ban rừng và ban súp. T1 thì sẽ không ban Rakan, bên kia sẽ ban Rakan. T1 sẽ ban rừng của Xin, ban Kindred hộ cái. Ghẹt nguy hiểm lắm ấy. Nên ban Kindred. Ban Wukong. I mean, if BLG continue down their comfort route, do you just get rid of something like the Rakan as well? Obviously, T1. Chắc là bên kia ban Rakan rồi, có còn lại con gì thôi. In the end, no one's getting Rakan. I'm thinking like the Wukong Vi cộng is 1. just such a no-brainer pairing with the Ari as okay. well. True. But they do Nó leave quá the nguy Vi hiểm. up there for Shun to take. T1 sẽ có lượt chọn hỗ trợ trước dành cho vị trí của Keria. Hay là Keria chọn sau ta? Một lượt pick chọn đi rừng. Honor đánh tiếp cho mình một con Poppy không? Renata. Poppy. Poppy không? Có bãi đỗ dành cho bãi đáp dành cho Faker không ta? Was thinking maybe Viego, but I don't love it. I feel like Vi does make the most Poppy. sense. The Poppy into the Jax. In terms of damage, though, but it's so good at shutting down all of these carries that BLG are already. T1 rất là thiếu đam nha, cảm giác là họ đang hơi thiếu đam với cái combo đồ đội hình như thế này. Không phải là Vi à? Poppy để ngăn lao vào. Đối phương là Senju, Ari, Javan dành cho Swin. Javan á. Big và Javan đến từ BLG. It actually makes more sense. I was previously talking about Vi, but the Jarvan ultimate is better versus Zaya than the Vi ultimate is. So much better there. So really intelligent move. On likely deferring to another one of his cái gì? efforts. À, nhà đánh phai hồ cái hả? There's the realm. I will say Poppy is really nice into this entire BLG lineup. Và 5 của một trận chung kết thế giới. Going to support, will Carrier be piloting it or will Owner be the ones with his hands on it? Đánh để không để hối tiếc nào, Keria. Anh tin lựa chọn của em. Anh đang mặc áo của em à? Xin rào đến từ Honor và đây sẽ là một con Poppy hỗ trợ. Okay. Poppy súp đến từ Keria. Knight and Shun have been working exceptionally well throughout the bracket stage and finding advantages for BLG. Bot kèo này không thắng được. Kèo này kèo hai con farm thôi. Jack counter nhẹ, Ragat counter nhẹ Jack, Galio kèo thua. T1 đang có một đường hơn, đối phương cũng có một đường hơn ở mid. It's Zeus's Gragas versus Vin's Jax in the top side. Two here. Good to farm this experience underneath the tower on there as well. Knight gets the charm onto Faker. Has to flash. Okay. Justice punch Faker punching in the opposite direction to get that little bit of an extension on that E. And it might seem weird that he would do that, but it's because he knows that Owner is on the lợi thế một chút ở mid. Bot thì Jack vẫn có thể farm được ở nhịp đầu. Honor ra mid, que ngược vừa rồi Faker không thành công. He's getting pushed underneath this tower, but his farm is doing just fine as Faker on the Galio continues his pressure in mid. Faker cần cẩn trọng nhá, máu này là cũng có thể gặp nguy hiểm á, đứng xa farm quy thôi, đứng xa farm. Faker mất tốc biến vẫn nằm xuống, trong khi đó thì T1 đang muốn tấn công vào L. Đây là điều kiện thắng của BLG và L mất tốc biến chắc rồi. Thiếu đốt đẩy vào, lấy tốc biến. Faker cần phải cẩn trọng, đánh chậm lại một xíu thì Faker là ok. Mạng đầu tiên cho Nai mà đổi tốc biến pha vừa rồi Faker lời, nhưng mà Swin có một pha tốc biến rất nhanh. Mà lợi thế bot đang thuộc về T1.
Lính rất xấu. Điều kiện thắng ván này thì rõ ràng là đội hình của T1 điều kiện thắng sẽ là con Saya rồi. Bên kia thì cũng là Kaiza, nhưng mà Kaiza đang bị thọt farm do mất tốc biến. Bây giờ thì Gumayusi đang có một thế lính đóng băng. Ok, đóng băng lính là ok. Đối phương chắc chắn là sẽ dồn người xuống bot và mình cần phải kiểm soát tầm nhìn tốt. Bin. And has the flash here. Ona dash forward with that audacious charge, hits him with the wind becomes lightning. There is the counter strike out from Bin. Ona ép máu rồi. TP TP đến từ rớt à? T1 muốn kiểm soát sâu. Ui mà mở fail của On rồi. Phản công không ta? Honor băng thẳng vào có siêu giáng thế, hất tung. À, On nó không chết rồi. Rồi Faker có mạng. Tung dấu nổ. Rớt. Bin đẩy về. Không sao cả. Sâu. Ngon hơn. Ok, gỡ lại được một mạng. Chậm lại. On mở fail trong tình huống mà T1 chớp thời cơ tốt. Hai giáp chủ và Bin không thể về được nhịp này, không có TP. T1 nhưng T1 không còn chiêu nữa và lính hết rồi. Chậm lại xíu. Đường giáp chủ cho Gumayusi. Ok, 6-7-4-3 đang farm tốt. Theo đang thọt. Ok, nice. Ok, mạng cho Guma là ngon, Chậm lại các em ơi, chậm lại, mình đang có lợi thế, chậm lại. Ok. Để con rác. Nó còn một thằng Bin nữa. 3 sâu 1 dòng dành cho Honor. Cộng sâu luôn, cộng với cua luôn. Dia is so weak early on and being denied so much early into this game. It's going to be very hard for BLG to get their dive comp really online and get him scaling up into being a threat. Very far in the future, you're going to have to look before Elk is really a danger. Knight felt the pressure of this position last year on JDG in the semi-finals. It was T1 that denied JDG the Bin bị cấu máu bởi Keria. Phản công ngược lại, phá đổi tại, Gumayusi lên top. Xuyên không tốc biến với một con Javan. Tiếp tục là giáp chủ cho Gumayusi. TP để đánh rồi, Keria ngắt W tốt và đây sẽ là pha phản công đến từ T1. Này. Keria chắc chắn là nằm rồi. Quan trọng là có thêm một ai không hay On đi theo. Kuma flash. Honor bị đóng lồng. Honor chết rồi. Gỡ đến từ bên phía của BLG, họ tốn 5 người lên top để bắt vào Keria và Honor. 3-0 cho Nai. Không có TP đến từ vị trí của Rớt và đặc biệt là Faker vừa rồi không đủ tầm siêu giáng thế. Nhưng sâu này thì bên phía BLG đang cố dứa nằn. Gumayusi không về và quyết định của BLG là ăn sâu 2 sâu thôi. Ok, Guma không chết là được. Keria không có tầm nhìn. Giữ chân đợi TP nhưng mà TP góc này hơi khó cho Faker rồi, chắc chắn là phải lùi. Mất Faker đứng trên tầm nhìn kìa em ơi. Phá mắt đá. Không có mục tiêu mà, đánh chậm lại nào. Mình vừa dùng TP uổng rồi. Quét mắt. Thêm một cái chủ nữa, pha dồn 5 người đấy từ T1 lên top. Faker có siêu giáng thế. BLG phòng ngự. Làm mềm trước. Chậm lại.
Sứ giả 40 giây. Galio di chuyển. Lính bắt đầu đẩy vào đến từ bên phía của BLG rồi, và T1 sẽ phải giải quyết Waybot. Người giải quyết là Rớt, có TP. Faker. Nằm sâu và chắc chắn là bên phía của BLG sẽ ngăn con sứ giả này của T1. Chỉ là 2.000 tiền thôi. Bên kia có một con Ari rất xanh đến từ này. Typically, Zyra is a difficult AD carry to kill. Thanks to the feathers, thanks to the ultimate, but with a Poppy and a Gragas and a Xinjiao and a Galio, it's going to be even harder, and it becomes that question, as you highlighted in draft, Kobe, can the Jarvan actually lock the Zyra down? The flash is about to come off cooldown for Gumayushi. Both neutral objectives are alive. Phá mắt trước. Set their sights on the Herald, and they're going to be the ones to start this objective off. Gragas đẩy mid. BLG có 4 giữ lấy con sứ giả này không? Họ sẽ cố gắng ăn rồng và gỡ lại trụ đường dưới cho Nai. Tốc độ ăn sứ giả là rất nhanh đến từ T1, và họ sẽ có cả sứ giả và cả cái trụ đường trên. Honor sẽ giữ sứ giả để thả trụ đường giữa. T1 sẽ lùi về với một nhịp rớt, sẽ là người xuống để có thể giữ cái trụ bột đường dưới. Thậm chí là thả sứ giả lấy 2 trụ đường trên không? T1 đang thử. Phải có người về, Ari bắt buộc phải về nhịp này. Không có mắt đến từ bên phía của BLG, mắt ở rất xa. Xin ăn rồng xong. Nai có được trụ đường dưới, nhưng T1 thì đang đục vào cái trụ này. Bắt buộc phải TP rồi. TP là lời. Rồi, ok. Đối phương vẫn gỡ được cái trụ nha. Đường về T1 hơi xa á. Bỏ vào rớt. Siêu giáng thế chơi luôn. On. Dòng luôn. Dòng thôi. Chạm thôi, cứ đánh chạm thôi, từ từ thôi. Gì đâu mà phải vội. On went in on Zeus and T1 immediately collapsed. Again, T1, they're so confident and we're like they've got the Galio. 3 rồng, bản lề. Yêu rồng gió dù không mạnh nhưng mà dù sao ăn rồng nhanh thì ra rồng ngàn tuổi cũng ok. Bắt một người và ăn được con rồng. Chênh lệch vẫn là 1.000. Ai nổi. Not breaking the game quite yet. Gumayushi picking up the Phantom Dancer, immediately swapping it over for the Navori Flicker Blade. Help securing that kill, giving him a nice injection of gold. Máy quét, phá mắt, máy quét. The BLG supporters ever present in the arena as well. You have to believe that T1 are very confident in their team fight and their strong setup here. I mean, why wouldn't you with how strong Gumayushi is? On phải chết nhưng mà không có tốc biến nhá. Top bot đang đẩy tốt hơn đến từ bên. T1 cắm mắt vào rừng ngay lập tức phá luôn. Nhưng cần phải có một cái nhịp đẩy đường giữa đến từ T1 để họ lấy được cái trụ 1. Lấy được cái trụ bột rồi. Ok, để đối phương ra khỏi rừng và lấy được cái trụ bột đường giữa. Trụ bột đường giữa rất quan trọng với việc macro ở thời điểm hiện tại. Cái cánh mạnh hơn đến từ BLG. Những cái cánh của T1 đang chỉ là phòng ngự thôi nha. Còn người tấn công sẽ là BLG. Họ vẫn đang có Ari rất xanh và Zack đang 2 đồ. Hai cái đồng hồ đến từ vị trí của Rớt và Faker. Honor thì đang mua đồ theo kiểu là full dark. 330 chỉ số lính. Má thằng eo nó bị thọt thế mà early game nó vẫn có thể 3 đồ xong rồi 3 đồ của nó kìa. Quái vật chịu rồi. Vẫn có thể farm được hồi như thế nhở. Man thật sự luôn á. You, it's not just your team, it's your fans, it's your family, it's your region that have supported you through thick and thin. Của dưới. Cấu máu. Mở vào Guma hay Honor. Mất chiều rồi và Xuyên phải đóng lồng vào Gumayushi. Còn chiều cuối và tốc biến. Nào Gumayushi. Guma chết rồi.
Ok, này mất tốc biến không hôn gió trúng vào Honor. Honor phải sống và nhìn bạn đừng có đi vào đấy. Qua lại chơi luôn á. Ok. Để ý nghèo. Đóng đồng hồ, siêu hùng dáng thế. Ok. Giết bin nào, bin. Ok, giết tiếp eo nào. Bình tĩnh thôi, mình còn chiêu. Triple kill. Baron thôi các em ơi. Rớt có TP, phải đam nhanh Baron. Đối phương có TP của Ari, làm nhanh Baron nào. BLG had started out so well, they killed Gumayushi. They had them on the run, but the turn from T1 was better. The flank that comes in from Bin to follow up the engage from Jun, and crucially you're gonna see a charm come through from Knight that forces Gumayushi's flash. You think that the combination Đồng hồ và một cái chùy gai đến từ vị trí của Honor. Sao bung giáp tinh thần em? He's gonna ulti because he has no choice. He has to in this situation. And then the charm from Knight there forces the flash from Gumayushi. Bin sees the angle, so he flashes, sidesteps the knockback. Keria không đẩy được vị trí của Jack về. Tưởng chừng như rằng là BLG đã có lợi thế rồi, nhưng T1 hồi mã thương rất nhanh trong tình huống này. Tốc biến khiêu khích Ân Tùng với Q3. Hai nhịp Ân Tùng này không làm gì được, chết luôn. Chết trên không. Such fantastic play and such confidence. The TP, the awareness from T1 to realize that TP was a mistake and then to create the collapse to turn it in their favor. Ok, Baron. Ok, Baron. Rớt, bắt rớt. Thùng rượu nổ xử lý kiểu gì đây? Chưa dáng thế không. Đẩy về. Không được. Đối phương đông quá, chạy không kịp rồi, nhưng mà Galio giết một người rớt. Vẫn lặn bục được. Faker chết tiếp rồi. Đóng được cái đồng hồ đến từ Faker, và bây giờ thì BLG chạy đi đâu? Chúng mày chạy đi đâu? Hát lại cho tao. Em được không? Các em ơi, em được không? 40 giây các em ơi. Once more. How does he keep doing it? I mean, with the Baron buff, 4 members dead. 20 giây, 19 giây. Nai ra phá lính. Endgame nằm sâu đến từ bên phía của T1. Đẩy vào nào, một chu bảo vệ nhà chính trước nào các em ơi, bình tĩnh. Nào, nó kệ nó không làm gì được mình đâu, nó khiêu khích rồi. Endgame đi, đánh nhà cho anh. T1 vô địch rồi. Let's go. Mày cười nữa đi. Thằng Duy. Let's go. Woo. Oh my god. Ngơ ngác ngay. Let's go. T1 không thua LPL tại chung kết thế giới. Oh my god.